con sống nhỏ nghìn năm ôm buồn tuổi, sao đời mình bé bỏng chẳng bằng ai, nên thầm lặng sống đi về thui thủi. Kiếp đời ta có lẽ đã an bài, một sớm nào sóng mơ mang tìm đến, miền khơi xa trò chuyện với trùng dương. Sao lạ thế thân anh không bờ bến, phận tôi hoài trong nhỏ nhân thê lương. Con sóng lớn xoa đầu cười sóng nhỏ, nay phải chăng vì nghĩ thế em buồn. Em nhìn lại thân chung mình sẽ rõ, ta và em hai giọt nước chung nguồn. Trong bản thể mình nào đâu to nhỏ, không thấp cao không giàu khó chia phân. Em thấy khác vì nhìn trên cái vỏ, rồi buồn vui rồi biên giới cách ngăn. Em nhìn kỹ trong em là ta đó, và trong ta có cả cuộc đời em. Mình vốn dĩ trong nhau từ muôn thuở, cách xa vì say đố kỹ hờn ghen. Con sóng nhỏ cúi đầu cười bẽn lẽn, bao nỗi niềm sương khói tận trùng khơi, rồi bất chợt vỡ tan hòa trong biển. Hai sóng từ hôm đó một tên thôi.